Cái dĩa hủ qua ha, cái dĩa hủ qua mình chiên chua cay nè các bạn. Hủ qua mình xết chua cay ha, đó các bạn thấy đẹp ha. Để mình ăn thử coi nó cái vị nó như thế nào nha các bạn. Đây, để mình gấp một miếng coi nó như thế nào ha. Đây, một miếng hủ qua. Gia vị của mình vị thì nó đã vừa ha, nhưng mà nó hơi chua chua ha, hơi cay cay. Hủ qua này mình chiên nó không có bị đắng các bạn. Còn tất cả các nguyên liệu và gia vị thì nó đã hòa quyện vào với nhau, ăn rất là hấp dẫn, rất là lạ miệng các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là hủ qua mình chiên ha, chiên sốt chua cay. Bây giờ trước tiên thì nguyên liệu của mình thì có một trái hủ qua nè các bạn ha. Trái hủ qua này khoảng 200g ha. Thì có nửa cái củ cải đỏ, củ cà rốt đó các bạn ha. Với lại một miếng tàu hũ trắng vuông ha các bạn. Kèm theo gia vị thì mình có là hạt nêm ha, nước tương, ớt mình đã băm sẵn. Đây là nước cốt chanh nha các bạn. Các bạn không sử dụng nước cốt chanh thì các bạn sử dụng me cũng được ha. Mình sử dụng đây là nửa chén nước cốt chanh nè các bạn. Là đường và 30g bột nha các bạn. Các bạn có thể dùng bột năng ha, hoặc là bột mì, hoặc là các bạn có thể dùng bột chiên giòn cũng được. Rồi giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Trước tiên thì mình sẽ đi xắt đậu hũ nha các bạn. Các bạn xắt đậu hũ thành những sợi nhỏ ha, sợi mỏng ha, để mình đem chiên ha. Các bạn, mình xắt nó thành những cái sợi nhỏ nhỏ như thế này nè ha. Mình đem mình chiên cho nó dễ ha các bạn. Rồi cái phần đậu hũ mình đã xắt xong hết rồi nè các bạn, mình đã xắt sợi xong ha. Cái phần hủ qua nè mình cũng đã xắt sẵn rồi nè các bạn ha. Các bạn xắt hủ qua nó cho nó mỏng từ 2 đến 3 phần, từ 2 đến 3 ly nha các bạn. 2-3 cm á. Còn cái này á thì các bạn xắt hủ qua cho nó hơi mỏng mỏng, hay đừng có quá dày quá mà cũng đừng có quá mỏng cho nó gì nè. Đã một lát nữa mình các bạn đem phơi cho nó heo héo ha, hoặc các bạn đem đi vô mình rang á cho nó héo lại á là các bạn là được ha. Còn cái phần củ cải đỏ nè mình cũng đã xắt, mình đã phơi cho héo luôn rồi nè các bạn. Cái phần hủ qua này các bạn lấy qua hột ra nha. Cái phần hột cứng thì mình sẽ cái nào hột cứng mình không ăn được mình sẽ bỏ ha. Những cái phần hột này nè các bạn, nó cứng này ha, thì mình lấy ra mình sẽ bỏ. Những cái phần hột này. Còn cái nào mềm thì mình để lại ăn nha các bạn. Như cái hột này nè ha, mình xắt được nó mềm nè.
mình sẽ để lại. Rồi bây giờ mình sẽ bắt chảo lên để mình chiên tàu hũ trước nha các bạn. Để cho chảo mình nóng thì mình sẽ cho dầu vô ha. Cái phần dầu bạn hơi nhiều xíu nha. Để lát nữa mình chiên cái phần hủ qua luôn. Giờ mình trong khi mình đợi dầu cho nó sôi lên là mình chiên đậu hũ ha. Thì mình sẽ pha cái bột đó các bạn, để mình nhúng mình chiên hủ qua luôn nha. Các bạn sẽ lấy một cái dĩa ha, hoặc là một cái thau gì đó cho nó, một cái dĩa cho nó sâu sâu lòng vậy nè các bạn, để mình pha bột ha. Đây mình có 30g bột, cho hết vô đây. Thì mình sẽ lấy nước mình cho nó vô nha các bạn. Các bạn cho vừa vừa nước này ha, để mình quay cho nó tàn bột rồi nó như thế nào ha. Cái phần bột này thì các bạn quậy cho nó vừa thôi nha, đừng có quá lỏng mà cũng đừng quá đặc. Trong thời gian mình quậy bột thì cái chảo dầu của mình nó đã sôi rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ đi chiên tàu hũ nha. Rồi nè, cái chảo dầu mình nó đã sôi nhiều rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ cho tàu hũ vô đây mình chiên ha. Các bạn chiên tàu hũ cho nó giòn nha. Rồi tàu hũ của mình nó đã vàng rồi nè các bạn ha. Nó vàng như vậy thì nó vàng giòn thì mình sẽ vớt nó ra nha các bạn. Rồi bây giờ tàu hũ mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Giờ bắt đầu mình sẽ đi chiên củ qua với lại củ cải đỏ ha. Mình sẽ nhúng bột vô, nhúng vào cái này vô đây mình chiên nha các bạn. Cái chảo dầu của mình thì nó đã nóng rồi ha. Rồi bây giờ cái chảo của mình chiên nè các bạn để vô mình chiên ha, mình nhúng bột vô mình chiên, các bạn chiên cái bằng này ha. Hủ qua nè, các bạn áo cho nó một lớp mỏng thôi, đừng có quá dày nha. Các bạn chiên cho nó vàng đều hai mặt nha các bạn.
củ cải đỏ mình cũng chiên y giống vậy luôn nha các bạn. Cái phần bột hồi nãy á, mình quậy ra thì mình không cần để thêm cái gì hết ha. Nhưng một lát nữa mình sẽ còn cái sốt của nó các bạn. Nên cho nên thì mình không cần phải nêm lắm, cái sốt nó sẽ thấm ra đây. Giờ mình đã chiên xong cái phần hủ qua với lại củ cải rồi nè các bạn ha. Bây giờ mình sẽ đi làm cái nước sốt đặng mà mình sốt nó ha. Rồi trước tiên mình sẽ cho đây là 1 muỗng cà phê hạt nêm nha. Một muỗng. 1,5 muỗng đường nha các bạn. Cho ra đây nước tương. Mình sẽ cho 3 muỗng nước tương ha. Và ớt mình sẽ cho ra đây một ít. Giờ trước tiên thì mình sẽ cho vào đây một muỗng chanh trước nha các bạn. Để một hồi mình sẽ để nó vô sau ha. Các bạn thấy cái nước sốt này hấp dẫn chưa? Bây giờ cái chén nước sốt này của mình nó đã xong rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ tận dụng cái chảo hồi nãy mình chiên hủ qua ha. Giờ mình sẽ sử dụng cái chảo đó lại. Nè các bạn, cái chảo này của mình hồi nãy ha, mình đã quên ghi lại cho các bạn xem á, là cái phần nước sốt á mình sẽ để vô trong đó ha. Để vô trong cái chảo này nè. Các bạn để vô cho nó vừa sánh cho nó giảm cái bớt lại cho nó sệt lại á các bạn. Thì mình sẽ để cái phần hủ qua nè. Hủ qua nãy mình chiên với lại củ cải đỏ ha. Tàu hũ rồi mình sẽ cho nó vào đây hết ha, cho nó thấm tất cả các gia vị vô đây nha các bạn. Cho nó rút lại, cho nó rút khô nước, cạn nước như thế này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ cho thêm nước cốt chanh vô ha. Cho nó có cái độ mà hơi chua chua cay cay nha các bạn ha. Bây giờ mình sẽ nếm nó thử coi nó như thế nào nha các bạn. Coi nó có vừa ăn hay không nha. Cái gia vị của mình như vậy thì của mình thì nó đã vừa. Còn khẩu vị của gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý thích của mỗi gia đình nha các bạn. Cái món khổ qua mình xào mình sốt chua cay á, đến đây đã hoàn thành rồi nè các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.